Good morning, everyone. Chào quý vị. I normally talk in English and translate into Vietnamese. Does anyone need translation into Chinese? Có ai cần thông dịch tiếng Hoa không? Okay, some Chinese. Okay, 3 people need translation to Chinese. Uh-oh. My Chinese translator is at the other side. Can we find someone else who can translate into Chinese? Mandarin, Chiu Chao, Cantonese, Mandarin too? Okay, very good. Okay, anyone who can translate into Mandarin? Temporarily. Oh, can you tell Xin to come back? She's only 5 minutes away. Until then, can someone help out until Xin comes back? Okay, if that's the case, we just wait until we should have. Morning, Mark. Can you translate into Chinese? I'm desperate. Oh, okay. Okay, sit down anyway. Who here can translate into Chinese? Anyway. What did she say? I'm sorry, you have to wait later, okay? Call her. Who else can translate in Chinese? Okay. I get started, and she'll come. A person will come and translate for you. Okay. I'm sorry about this. You prepared for this. In fact, we are planning to have a Chinese Chan class in Chinese at our new location as well. So please bear with us. Okay. About 23 years ago, I was drained physically. I was not well physically. Cái đây 23 năm trước, hơn 20 năm trước, thầy mệt lắm. That's because after spending years working 70 hours a week and worrying day and night about work. Tại lúc đó đã nhiều năm trước làm việc 70 giờ một tuần, mà ngày đêm còn lo cái chuyện công chuyện làm công sở nữa. And so I had to find a way to recover my health very quickly, and I chose chant for some reason. Thầy phải có nhu cầu, phải cần hồi phục sức khỏe và chọn tu thiền. And that's after looking at things like yoga, tai chi, and exercises and so forth.
Sau khi mà phải chọn giữa cái yoga, tai chi với là tập thể thao thể dục này nọ, I luckily chose chant. Thầy may mắn chọn thiền. And on top of it, I went to a Hinayana teacher. Thầy xong hơn nữa, thầy tới gặp ông thầy Nguyên Thủy. Because I read his book. Thầy đọc cuốn sách của ông. He taught meditation for 40 years. Ông đã dạy thiền đã 40 năm rồi. And luckily for me, he wasn't there. May mắn là ông có ở đó. So I was brought to Master Shenhua, my Chinese teacher's temple. Rồi có người mới chở thầy tới cái chùa Ngài Tiên Hóa. And that's how I started learning chant. Bởi vậy thầy bắt đầu học thiền. And amazingly, in 3 months' time, I fully recovered my health. Rất là ngạc nhiên là nội trong 3 tháng sức khỏe thầy nó hoàn toàn nó hồi phục. Even my health started improving. Sức khỏe càng ngày nó càng tăng trưởng lên nữa. And that's the nature of the chant that that my teacher trained us. Đó là cái pháp thiền của Ngài Tiên Hóa, Ngài dạy cho chúng tôi. Is she coming or someone update me? You couldn't find her? Okay, she's coming. Okay, please bear with us. I'm sorry about this. Okay. And so I thought that I would study meditation full time for a while and then come back to lay life. Thì mình quyết định là học thiền, cạo đầu học thiền, xong hoàn tục lại. Sau khi học xong rồi, sau 10 năm học xong rồi sẽ hoàn tục lại. And lo and behold, after 10 years, my master told me to start teaching. Sau 10 năm thầy Ngài Tiên Hoa bắt đầu dạy, biểu thầy bắt đầu dạy thiền. And I wasn't planning on teaching chant at all. Thầy thiệt sự là không có dự tính dạy thiền thế nào hết. Until my master asked me to teach chant, ordered me to teach chant. That's when I was forced to learn how to teach chant. Thầy mới bắt đầu nghiên cứu cách mà học dạy thiền. That lady back there also needs translation to to Chinese as well. So maybe we put the 3 Chinese people together and have Xin translate for them in the back. Okay. So the difference between my Chinese master's chant teaching method versus the other teachers, whether the other Chinese teachers, the other patriarchs, the other non-Buddhist teachers, cái sự khác biệt giữa cái cách huấn luyện từ thiền của Ngài Tiên Hóa khác những cái vị tổ sư khác vì ngay những cái vị thầy dạy thiền khác những ở chỗ đó, is that what I find fascinating about him is he trusts the method on how to realize our full potential. Là Ngài là dạy chúng ta cái phương pháp để mà tu tới nơi tới chỗ. Okay. So in contrast, yesterday I had some time. Ngược lại, ngày hôm qua thầy con thì giờ I read a book from Dogen. Đọc cuốn sách ngài Dogen, thiền sư Dogen. Who knows about Dogen? Ai biết về ngài ông Dogen không? No one?
Dogen is a very famous Japanese Zen master. Ông Dogen là một cái người thầy thiền sư Nhật Bản rất là nổi tiếng. He went to China to learn Chan. Thì ngài qua bên Tàu đó để mà học thiền. Because back then all the Japanese masters said, if you really want to comprehend Buddhism, you have to go learn Chan. And the only people who really understand Chan are the Chinese masters. Tại hồi đó mấy người ông sư bên Nhật Bản nói rằng nếu như mà quý vị muốn hiểu Phật Pháp thì phải học về thiền. Mà thiền thì có người Tàu mới hiểu thôi, người Nhật vẫn chưa hiểu được. Bởi vì họ rủ nhau qua bên Tàu học. So he went to China and he didn't like a lot of Chinese Chan masters. Ông Dogen qua bên Tàu không thích rất nhiều người thiền sư người Tàu. But he finally met his master and studied for a short while under him. And his master certified him as to have attained Chan. Rồi ông gặp quý vị thầy người Tàu, rồi học với tu với người Tàu một thời gian, rồi ông thầy Tàu đó xác nhận là đắc đạo rồi. Okay. So he immediately went back to Japan, trở về Phật Nhật Bản, and he started the Soto Zen, rồi mới thành lập cái phái Soto Zen. Soto Zen is a Japanese branch of the Chinese Cao Tông. Soto là bên Nhật là theo cái chi nhánh của cái dòng Tào Đồng của bên Tàu đó. Okay, and Soto now remains has the largest following in Japan. Hiện bây giờ Soto là có nhiều người theo nhất, là cái thịnh hành nhất ở bên Nhật. So he's very famous because he's the founder of the Soto Zen school. Thành ra ông Dogen rất là nổi tiếng, tại vì ông dạy về ông thành lập cái phái Tào Đồng ở xã Soto bên Nhật. And so I read his book, đọc cuốn sách đó, and he's very good. Sách ông dạy rất là hay. But what he did is repeated a lot of his teachers' teachings. Ông lặp lại nhiều lời của sư phụ. Is it okay, my English, you Chinese folks, you can follow my English a little bit? No? A little bit. Can you follow my talk so far? You Chinese people? No? No? Just a little bit? Okay. Okay. So anyway, so he explained a lot of, he and his teacher explained a lot about Chan. Thì ông theo lời dạy của sư phụ ông, dạy về thiền nhiều lắm. But it's not different than most Chan masters. Đều không khác bao nhiêu những thiền khác. Whereas my master Shenhua, ngược lại ngài Tinh Hoa đó, okay, the Chinese master right here, right behind me. Oh, there, right there. Oh my God, thank God, saved by my disciple. There you go. I'm so sorry. You have 3 customers, okay? Yeah. Could you bring the lady up there and translate for these people, please? Yeah. So I started talking. Let me explain to Xianxin again. Talking about the fact that I read about Dogen, which is the founder of Soto Zen in Japan. Okay, and Soto is a branch of Cao Tong Chan school in China.
Dogen. His name is Dogen. Yeah, very famous. Okay, and so his teacher, his Chinese teacher, explained a lot about the Zen concepts, Chan concepts. Thì ngài Dogen giống như sư phụ của ngài giảng về những cái lý thuyết về thiền. Whereas Master Shenhua, he, unlike the other teachers, ngài Đức Hóa thầy khác mấy ông thầy khác ở chỗ đó, he specializes in telling us how to open, what to do to understand, to have that, to understand, to realize this understanding yourself. Ngài Đức Hóa đặc biệt ở chỗ là ngài dạy cái cách mà quý vị có thể làm để hiểu được, đạt được những cái tri kiến mà những cái vị ông sư kia có. That's a big difference. Okay, and that's the tradition of our Chan teachings, and đó là cái truyền thống của chúng ta. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So the Chan we teach you are about specific steps in order for you to reach your highest potential. Thành cái thiền chúng ta là cái thiền rất là xác thực, chỉ cái việc cái cách, cái việc phải làm cái gì để mà đạt được, để đắc đạo. Alright. Okay, and so what is the difference between their other teachers' teaching versus Master Shenhua's teaching? Sự khác biệt ở chỗ nào? Okay, it can be exemplified by the Bodhidharma patriarch's encounter anecdote. Có thể kể lại câu chuyện từ ngài Bodhidharma. Bodhidharma is the founder of the Chinese Chan school. Okay, Bodhidharma là ngài sáng lập ra cái thiền tông của bên Tàu. Okay, so he came from India to China. Ngài đi từ bên Ấn Độ qua bên Tàu to transmit that methodology on how to become to attain to realize to attain Chan. Qua bên từ Ấn Độ qua Tàu để mà truyền cái tâm pháp để mà đắc đạo. Okay, and by the time he's done, sau khi dạy xong rồi, he says he called his students together, gọi học trò tới, and said, I'm leaving, so tell me what you learned from me, what you understand about Chan. Thì ngài mới gọi học trò tới nói, bây giờ sư phụ sắp về Ấn Độ rồi, bây giờ các con nói sư phụ nghe, đã học hiểu được về cái thiền. Alright. And so a lot of his people said a lot of things, but only 4 were recorded. 4 students were recorded. Có nhiều người học trò nói nhiều, là có 4 người đệ tử mới được ghi chép lại thôi. One Chan monk is Venerable Tao Fu. Một ông là thiền sư đạo phó. He says, Chan is not bound by words, nor is it separate from words. Thì đạo phó mới nói là thiền không kẹt về cái ngôn ngữ mà không có liền ngôn ngữ. And Bodhidharma, yes, you got it. Okay, very good. Next, thì Bodhidharma nói ông hiểu cái pháp của ta, giỏi lắm. Now the bhikshuni, a nun called Chung Trứ, tỳ kheo ni tổng trì, she says, oh, it's like Ananda got a glimpse of Akshobhya Buddha's realm, and he doesn't ever see it again. Cái tổng trì thì nói là như thấy được cái cảnh giới của dược sư Phật
Bạn không bao giờ thấy nữa. Bodhidharma said, very good, very good. You are slightly better. Okay. Bodhidharma nói, con giỏi. And then the third person is Dao Yu. Thì người thứ ba là đạo dục mới nói. He says, the elements are empty, the skandhas are empty, nothing can be attained. Nói là tứ đại là không, ngũ uẩn là không có gì mà có thể, không có gì có thật sự hết đó. And Bodhidharma says, even better. Bodhidharma nói, con hiểu hơn một tí nữa. And then comes the second patriarch, tới nhị tổ. He said nothing and bowed and that's it. Thì ông tới nhị tổ mới là không nói một tiếng, chỉ đảnh lễ thôi. Okay. And Bodhidharma says, my trip here has not been in vain. Bodhidharma rất là vui mừng, nói là tới đây mà không có uổng phí cuộc đời của mình, cái công lao của mình. This to illustrate what is the meaning of this. Nghĩa là sao? A couple of things I want to bring up today. I explained this during lectures, my lectures already. The second thing I haven't. Giảng sơ về cái chuyện này rồi. First of all, in the context of teaching Zen or Chan, trong về cái phương diện mà dạy thiền, okay, the patriarch said, những tổ sư nói là, if you have to explain yourself, then you missed the mark already. Nếu như mà giảng á, cần dùng cái lời để mà giảng á, là quý vị đã đi trật đường rồi. Okay? You don't expect this kind of thought. If you have to explain it, you have to explain yourself, you missed the mark already. Nếu mà cần dùng cái gì phải cần giảng á, là cái vị đã đi trật đường rồi. That is why the first three disciples, they still don't get it yet. Vì vậy, ba cái người đệ tử đầu tiên, ngài Bodhidharma vẫn chưa hiểu như thường. You see, they had to explain themselves. The fourth one, Huệ Khở. Ngược lại, cái người thứ tư là ngài Huệ Khả đó, nhị tổ đó. He didn't say anything. Okay, he just bowed. Mà không nói gì hết, mà chỉ đảnh lễ thôi. Because once you understand Chan, một khi quý vị hiểu thiền rồi, once you realize your full potential, một khi mà quý vị đã tu tới nơi tới chốn rồi, you realize that along the way you will get what you want. That's the process of Chan. Quý vị tu thiền đó, thì trong cái đường quý vị tu thiền là quý vị sẽ đạt cái quý vị muốn. Okay? Chan is not beyond helping you get what you want. Okay? Cái thiền á, nó không ngoài á, thiền rất là thực tiễn, nó không ngoài giúp quý vị đó đạt được cái mình muốn. It's not beyond that. It's not something abstract or unpractical. Không phải cái lý thuyết mà nó không có cái thực dụng. Actually, Chan is about the knowledge you can apply to your daily lives. Cái thiền thực sự là những cái tri kiến quý vị cần biết để áp dụng trong mỗi ngày quý vị. If you apply the Chan to your daily life, your life will improve. Mà quý vị nếu như áp dụng những cái thiền này trong mỗi ngày quý vị đó, okay, thì cuộc đời quý vị càng ngày nó càng tiến bộ. Alright? And so that's what happened to Huệ Khở. Thành ra cái đó là cái chuyện xảy ra với ngài Huệ Khả. He applied Bodhidharma's Chan methodology. Okay. Ngài Huệ Khả đã áp dụng những phương pháp của thiền mà ngài Bodhidharma dạy. He was better at applying those teachings than the other three.
cái ngài Huệ Khả là cái người mà hiểu cái cách áp dụng cái đó hơn 3 cái người đệ tử kia. And that special knowledge, okay, because of that, he got a lot further. Vì vậy ngài đi xa hơn. Okay, and he got to the point where he understood Chan thoroughly. Ngài tới cái trình độ ngài hiểu được cái thiền. And that is why he was designated to be the second patriarch to pass on the teaching to the next generation. Bởi ngài được chọn làm nhị tổ để truyền cái pháp đó, tâm ấn đó. Okay. And later, as later generations, my master is Chinese master is the latest Chinese master in that lineage that brought that to the United States. Ngài Tiến Hóa là cái vị tổ sư mà người Tàu cuối cùng mà được đắc được cái pháp đó, mà đem cái pháp này qua xứ Mỹ này. Alright? So that's the chant we teach you. Đó là cái pháp chúng ta thiền, chúng tôi truyền lại cho quý vị. Okay. So anyway, so going back to the exchange between Bodhidharma and his four great disciples, trở về lại cái câu chuyện giữa ngài Bodhidharma với 4 cái đại đệ tử đó. Okay, the first three tried to explain what they understood from his teaching. 3 cái người đầu tiên hết á thì cố gắng giảng nghĩa, mô tả cái mà họ hiểu được từ cái pháp ngài Bodhidharma dạy cho họ. Okay. Only the fourth one, Huike, Venerable Huike, simply didn't say anything and simply bowed. Okay. Thì ngài có duy nhất là ngài Huệ Khả đó, không nói một tiếng nào mà chỉ đảnh lễ xong đứng yên đó. Okay. So when I read about that story, khi tôi đọc cái chuyện đó, I didn't understand why is that the four students, four disciples are different. Lúc đầu thầy đọc cái chuyện đó, cái đây lâu rồi thầy không hiểu tại sao có sự khác biệt giữa 4 người như vậy. Okay, why is it different degrees of understanding of Chan? Không hiểu tại sao có cái trình độ hiểu biết về thiền nó khác nhau giữa 4 người đó. And I just explain to you right now that reveal to you right now, the first three are lower levels because they still try to explain themselves what they got. Thì thầy mới giảng quý vị biết á, là cái người mà hiểu thiền chưa tới nơi tới chốn đó, vẫn cố gắng mô tả cái hiểu biết của mình. Only Huike understood it. That's why he said he didn't say anything. Ngài Huệ Khả biết, thành ra không nói một tiếng nữa. Okay. And he expressed his understanding by how? Ngài diễn tả bằng cái hiểu biết mình bằng cách nào? By what? Jim. Silence. By what? By doing what? By bowing. I just gave you a clue already. I answered myself already. By doing, not by talking. The highest level of Chan is by doing, not by talking at all. Cái thiền mà quý vị hiểu là làm để chứ không có nói nữa. Okay. So what did he do? Làm cái gì? He bowed. Okay. So what does bowing mean? Lại nghĩa là sao? It's very Chinese. It's not you Westerners who struggle with this. Người Tây phương quý vị không hiểu cái này nổi đâu. Yes. Is it not in that case an acknowledgement? Acknowledgement of what? That you understand and you know, but you don't have to speak it. Almost there. Yes. Okay, getting closer. Yes. That's it. That's it. What is it? Gratitude. Okay. Speak louder. He expressed what he understood by bowing to show his gratitude.
Okay? Ngài mô tả cái hiểu biết của Ngài bằng cách đó, là Ngài đảnh lễ để mà bày tỏ cái lòng biết ơn của mình. Why is he grateful? He's grateful because of what his master gave him in terms of training for him to get there. Biết ơn là tại biết ơn ở cái chỗ là biết ơn ông thầy mình đã chỉ đường cho mình tới đó. His master the Bodhidharma showed him how to get there. Okay, ngài Bodhidharma đó dạy ông, chỉ ông con đường để mà tới đó. Thì ông thấy được tới đó, ông thấy nhờ ông này chỉ đường mình mới tới được. He says, it's thanks to his showing me the way I got here. That's why without him showing me, I won't be able to get it. Nếu không có được ông thầy chỉ đường, mình tới đó không được. And when he got there, he said, oh my God, this is so wonderful. Tới đó thấy tuyệt vời quá. Okay? That's why he became very, very grateful. Beyond. There's no way he can express his gratitude. Không cách nào mô tả được cái lòng biết ơn của mình. Chỉ đảnh lễ một cái thôi. That's it. One simple bow. That's it. So that's all he can say. Okay? And that's what I really admire about that story. Tôi thích cái chuyện đó. Because to me, the gratitude here also symbolizes another thing. Đối với thầy đó, cái lòng biết ơn này nó còn có ý nghĩa, nó tượng trưng một cái chuyện khác này. Anyone? Các ai biết là cái gì không? I explained this last weekend to Tequila, and you weren't here. That's why I had to repeat this to you. Cuối tuần vừa qua thầy giảng này cho một cái người nói chuyện về cái phần này, vì có một cái người Mỹ mà quý vị cũng có mặt, thành phải nhắc lại cho quý vị. Anyone? What does it symbolize? What this gratitude thing here? What is it? Okay. Now people can complain. My Chinese is so shallow. Okay. I saw beauty in that process. Cái đẹp. My entire life, okay, I'm always fascinated by beauty. Beautiful girls, beautiful men. Cả đời thầy rất thích cái đẹp. Okay. Đẹp người phụ nữ. I look into Picasso and the painters and the artists and the poetry, tìm cái đẹp ở trong cái thơ, cái đẹp trong cái họa, okay. And even my not just me, but my brother was a full-time artist for a time, and then he was not good enough, so he quit. And nghe ông anh của thầy cũng làm họa sĩ, làm nghệ sĩ một thời gian, xong rồi không có thành công, đói quá thành bỏ, đi làm lại, làm tiền lại. Okay, and so I have this thirst in my life where I really searching for beauty. Thầy cả đời thầy đi kiếm cái đẹp. Okay, and I couldn't find it, không thấy chỗ nào hết. Until I practiced chant, cho tới khi thầy tu thiền. Okay, and so what is beauty? Đẹp là cái gì? What is beauty to you? Besides makeup and hairdos and so on. Cái đẹp quý vị, ngoài ra cái tô son phấn với là chải chuốt tóc là gì? Anyone? What is beauty? Yes. Successful process of understanding. Successful process of understanding. Cái đẹp là cái mình hiểu được. Okay? Mình hiểu được. Anyone else? You know. What is beauty? Why is the beauty admired by
throughout time by all sorts of cultures and ethnicities. Tại sao cái đẹp đó, nó được từ kim tới cổ được người ta chuộng, được những cái văn hóa khác nhau ta chuộng cái đẹp. Yes, Mark. An ideal and perfection. Okay. Perfection you mean. Có một cái lý tưởng, một cái sự vẹn toàn. Okay. For some you can explain beauty as to be perfection, to be an ideal. Có nhiều người nói có thể là đẹp có thể là một cái sự vẹn toàn, một cái lý tưởng. Explain yourself. Why is it? Why is perfection beautiful and why is an ideal beautiful? It can be seen as something that we should be striving for. Let's say, it's a beautiful poetry. Okay. Maybe the high standard of poetry. Okay. And those involved in poetry or art may be striving to that. With beauty, it could be even interesting. I mean, you are yourself trying to look like a movie star. It's a rather vain pursuit. But it works for a while. I concur. What I'm getting at is what is common between all cultures, all times that people admire. Thì hỏi cái vị cái gì mà từ kim tới cổ người ta thích, người ta chuộng, hoặc là tất cả cái văn hóa ta chuộng. Yes, ma'am. What is it? Huh? Attraction. Cái người ta thích. Yes. What? Beautiful young women. What? Beautiful young women. Beautiful old women too. Sometimes beautiful too, not just young women. Người phụ nữ đẹp, trẻ đẹp. Yes, I see now. Yes, Julie. Prayers? The what? Rare uniqueness. Okay, cái mà hiếm có. Okay, yes. Master Center. Love and compassion. Cái tình thương với là cái lòng từ bi. Yes. We're all seeking an experience that expands us beyond our day-to-day struggles. Okay, beyond ourselves, our daily lives, our daily struggles. Let me tell you, my version of beauty. Let me tell you why I find why is it all culture, what's common in all cultures, all at all times, what is it they admire, okay, without fail, in all cultures, okay. Thầy cho cái vị biết cái cách nhìn của thầy đó, tại sao cái đẹp mà tất cả trong cái thời nó vượt thời gian, nó vượt không gian, nó vượt cái văn hóa nữa. It is. Why is that? It's something that's beautiful that even let's say the Arabs find beautiful and also the Israelis find beautiful. Okay, cái đẹp mà giữa cái người Ả Rập thì thấy thật đẹp, mà người Do Thái vẫn thấy đẹp như thường. Yes. Beauty raise our samadhi. You are too obsessed with Chan, my friend. Forget Chan for a while. We're talking beauty here. Ông này ông đem về thiền lại. Thôi mình đừng nói chuyện về cái đẹp. Forget about Chan. I'm not interested in Chan right now. Thầy muốn nói chuyện thiền ngày hôm nay. What is beauty? Yes. Pure conduct. Cái hành động nó thanh tịnh. Let me tell you what is that common to all cultures, at all times, at all places. Okay? Cái mà tất cả cái thời gian không gian mà văn hóa khác nhau đều công nhận cái gì? They all value, praise, what? Huh? Pure youth. This is Hans Dharma with cosmetics, so that you can see where she's coming from. Pure youth. That's what she's selling. Eternal youth. Cái cô này là bán da thô kem, thành ra cô nói là cứ trẻ trung mãi mãi. Okay. Are you ready?
It is goodness. Cái tốt. Goodness. Agree, disagree. Đồng ý không đồng ý. Doesn't matter. Doesn't matter who you are. But you hear about a story of, goodness, you like it. Right? Thì đối với thầy, quý vị nghe cái chuyện tốt, chuyện lương thiện, ai cũng thích hết. Even the evil people like it. Ngay những người ác cũng thích. Agree or disagree? Huh? Even the evil people, you're not bad. It's okay. I will kill you anyway, but but I kill you. I still like you. All right. So that's why I told Tequila last Saturday. I told her that the one thing, because she's an artist, I said the one thing that is common, that is beautiful to me, ultimately is goodness. Okay. Đối với thầy đó, cái đẹp thầy nói với bà Tequila đó, bà nghệ sĩ đó, nó là cái đẹp. Đối với thầy cái đẹp mà nó vượt thời gian không gian là cái đẹp của cái tốt. This is why the same language we all speak. Tất cả mọi người đều hiểu cái đó hết. Everyone understands what goodness is. Why? Because in our heart, okay, because our heart is goodness. Tại vì cái tâm chúng ta là tâm của cái thiện. Okay? Behind all the corruption, the conditioning of education and your society imposes upon you, condition you, your heart is a heart of goodness. Okay, and that is why you appreciate goodness. Okay, thành ra cái vị biết không, cái tâm chúng ta là cái tâm của cái lương thiện, cái bản tính của con người là bản tính lương thiện, bản tính tốt. Thành ra khi nghe cái chuyện tốt, cái vị coi nó là thích nó, coi nó là đẹp. That is why the most beautiful things are created from the goodness of your heart. Đối với thầy, những cái mà đẹp nhất có thể quý vị tạo ra được, nó tạo ra từ cái đẹp của cái tâm của quý vị. Okay, whether it's poetry, whether it's a piece of art, whether it's a car, okay, it's from your heart. Okay, and đối với thầy, quý vị làm bài thơ hoặc là xây một cái monument. What's monument in Vietnamese? Thì cái đó mà nó đẹp là tại vì nó từ cái lòng tốt của cái tâm quý vị nó phát ra. Okay. Agree, disagree. Now you can express your opinion. Quý vị đồng ý là không đồng ý? The most profound, the most beautiful thing comes from profound goodness. That is why when I read, when I now look at Huệ Cờ bowing, okay, đối với thầy khi mà đọc về câu chuyện ngài Huệ Khả mà lại đảnh lễ đó, it's from deep gratitude. That's why I saw so much beauty in that gesture right there. Nên thầy khi mà thầy nghe thấy cái câu chuyện ông đó chỉ đảnh một lễ thôi, thầy thấy cái đó là từ cái tâm rất là biết ơn, rất là sâu xa, thầy thấy nó đẹp vậy. Such a beautiful gesture. Một cái hành cử chỉ nó rất là đẹp. Okay? So he doesn't have to explain himself anymore. Không cần phải giảng. Okay? That's all I have for you today. Thì coi ngày hôm nay có nói chừng nữa thôi. Any questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? So chant, by the way, chant, the practice of chant, thành cái vị thiền, okay? Chant we're teaching you is a set of steps, the guidance. Cái thiền này là những cái từng bước đi, những cái sự chỉ dẫn. In order for you, like Xiên Cờ said earlier here, is in order to refine our heart. And cái thiền này, it came from Bodhidharma, came from my master. Cái này từ cái pháp của ngài Bodhidharma cho ngài Tiến Hóa.
and through dạng Quỷ San Master, cũng từ cái ngài Quy Sơn Thiền sư nữa. It's the process of sifting out all the ickiness in our heart. Tại vì cái này á, cái phương pháp là cái phương pháp mà nó giúp chúng ta gạn lọc ra những cái mà nó xấu xa trong tâm của chúng ta. Okay? Because in order for you to realize your utmost potential, để giúp quý vị đạt được cái mà năng lực mà tối cao nhất quý vị, which is pure beauty. Cái đó là cái đẹp mà cao nhất. Okay? For example, ví dụ, the Buddha, in Buddhism, the Buddha attained such thing. Okay? He hasn't yet. Okay? Ngài tuyên hóa chưa đạt tới nơi tới chốn. Đức Phật đạt tới nơi tới chốn rồi. So it is said that when you take a look at the Buddha, you become so enamored with him. Okay? Bởi khi mà quý vị gặp Đức Phật á, quý vị thấy bỗng nhiên thấy thích thú, thấy mê man dễ sợ. Because he's beyond, is the most beautiful thing, is the most good thing you can ever be. Đức Phật là cái mà đẹp nhất, mà tại nó từ cái mà tốt nhất mà quý vị có thể trở thành được. Alright? That's what chan is. Thiền như vậy đó. So as the more you practice chan, thì quý vị càng ngày càng tu thiền, the better of a person you become. Càng ngày càng tu thiền, càng ngày quý vị sẽ càng thành tốt thiền hơn. Then you're on the right track. Đó quý vị đang đúng đường rồi. Okay? All right. Thank you. Let's stop here and go to lunch.